Bài thơ Tình bạn Mạnh Hùng Ngọc Dung, bài viết tặng hai người mà tôi yêu mến và ngưỡng mộ. Thơ Quách Duy Thịnh, diễn ngâm Tuyết Nhung. Biên tập video Ghi Nguyễn. Một năm tôi gặp lại Mạnh Hùng, dáng người nhỏ nhắn vẫn trẻ trung, mắt cười nhân hậu thay lời nói, đi cùng có cả Trịnh Ngọc Dung. Một ông ngâm thơ, ông nhiếp ảnh, hai ông thân thiết vẫn đi cùng, cống hiến hết mình cho công chúng. Tuổi cao, sức khỏe vẫn còn sung. Hai ông tôi ví tựa hai sông, sông Mã, sông Chu lại tương phùng. Tình bạn trải qua bao năm tháng, gắn kết Ngọc Dung với Mạnh Hùng. Tôi mến hai ông một chữ cùng, cùng quê Thanh Hóa đất anh hùng, cùng chung sở thích, chung công hiến, cùng sống nghĩa tình rất thủy chung. Xứ Thanh tươi đẹp thật hào hùng, nhiếp ảnh ghi hình có Ngọc Dung. Giọng ngâm trời phố lưu năm tháng, mãi mãi ý âm vang, chỉ Mạnh Hùng. Tôi chúc hai anh mãi trẻ chung, tình bạn ngày thêm một ấm nồng, cùng nhau đi tiếp con đường lớn. Sáng mai ý Mạnh Hùng với Ngọc Dung.